Avalokiteshvara, the Bodhisattva of compassion, in which a man finds himself reborn as a hell being. Suffering horribly, he finally remembers that this Bodhisattva promised to pull all beings from hell who call upon his name. So the hell being began calling upon Avalokiteshvara. Soon a thin string appeared, as thin as the string in a spider's web. The hell being looked up and saw Avalokiteshvara holding the string, so he began to climb out of hell. After some time, he looked down and saw countless other hell beings climbing the same string. He immediately thought, oh no, if everyone tries to escape, the string will break and we'll all fall back into hell. This string is for me. They can't climb it. At that moment, the string broke and all of them fell back into hell. Vì vậy, làm hại người khác vô cùng dại dột. Có một câu chuyện về Đức Quán Thâm, vị Bồ Tát có lòng đại bi. Và trong câu chuyện đó, có một người thấy mình sinh vào địa ngục. Quá khổ sở, ông ấy cuối cùng nhớ đến vị Bồ Tát này, hứa cứu giúp chúng sanh ra khỏi cảnh địa ngục khi còn đến danh hiệu của Ngài. Vì thế, người địa ngục này mới bắt đầu cầu cứu danh hiệu của Ngài. Chẳng bao lâu, một sợi dây mỏng nhỏ xuất hiện, mỏng như sợi dây bằng vậy. Người địa ngục này thì đến thấy Đức Quán Thế Âm, tay cầm đằng kia, và người ấy mới bắt đầu nắm sợi dây và leo lên khỏi địa ngục. Sau một lúc, khi người ấy nhìn xuống và thấy có vô số chúng sanh khác cũng cùng leo lên cùng sợi dây đó, người ấy vội nghĩ rằng, ồ không, nếu mọi người cùng leo lên thì sợi dây sẽ đứt mất và chúng ta sẽ cùng rớt lại vào địa ngục. Sợi dây này chỉ dành riêng cho ta mà thôi, họ leo lên, họ không thể nào leo lên trên đấy được. Ngay lúc đó, sợi dây bị đứt và mọi người rơi lại vào cõi địa ngục. The point is that we're all in this together. My happiness depends upon your happiness. My suffering is connected to your suffering. If we steal from someone, we're putting our own happiness first. Of course, just as with lying and gossiping, if we get caught by the target of our bad behavior, we suffer as well. Our reputation is ruined, and in the case of stealing, we might lose our job and go to jail. All because of one moment of short-sighted selfishness. Trọng điểm của câu chuyện này là chúng ta cùng ở trong một cõi này. Hạnh phúc của ta tùy thuộc vào hạnh phúc của người khác. Nỗi khổ của ta có liên quan đến nỗi khổ của người khác. Nếu chúng ta ăn cắp của ai là chúng ta đã đặt nặng hạnh phúc của riêng mình. Dĩ nhiên khi nói dối hay ngồi lê đơn, nếu chúng ta bị bắt gặp bởi tật xấu ấy của mình thì chúng ta cũng khổ đau lắm. Thanh danh bị mất như trường hợp trộm cắp, chúng ta có thể mất việc hay là vào ngồi tù. Tất cả cũng chỉ vì giây phút thì thiếu sự suy nghĩ và dại dột đó. So we need to not only think of physical objects or money in relation to this vow, though. We should also think about time as well. If we're at work and we're sneaking in long lunch hours or quietly leaving early or wasting time on the internet when we have work to do, then we're stealing time for which we're being paid. Chúng ta không chỉ nghĩ đến của cải vật chất hay tiền bạc trong giới cấm này, mà chúng ta còn cần phải suy xét về thời gian nữa. Nếu chúng ta đi làm việc mà trộn thời gian trong giờ ăn trưa cho lâu hơn, hay lén về nhà sớm hơn, hay trốn vào internet khi chúng ta cần phải làm việc, thế thì chúng ta cần cấp thời gian mà chúng ta buộc phải làm việc để nhận tiền thù lao. The way this vow is destroyed is through stealing something of significant value. What constitutes an object of significant value varies depending on the situation. Stealing a shirt from a rich man, for example, would not be as harmful as stealing a shirt from a poor man who might only have that one shirt. It depends upon the specific circumstances in each case. Cách mà giới cấm này bị phá còn tùy thuộc vào sự trộm cắp, những gì có giá trị đáng kể hay không. Những gì có giá trị đáng kể còn tùy thuộc vào từng trường hợp. Chẳng hạn như ăn cắp một cái áo của người giàu có, không gây thiệt hại nặng nề như ăn cắp một cái áo của người nghèo khó khi họ chỉ có một cái áo mà thôi. Nó tùy thuộc vào từng trường hợp riêng biệt. Actually, as an aside, at the time of the Buddha, there was a specific amount set for what constituted a significant amount of money. There was a specific amount set, but it's stated in a way that we can't understand today.
It's like 1,000 years from now, if you talk about $100, $100 American dollars, people might not know what you're talking about. So at the time of the Buddha, there was a specific amount set, but we don't know what that amount is today. Thầy nhấn mạnh thêm là cái giá trị của sự khi mà chúng ta cấp cái giá trị đó, xưa Phật đưa ra những tiêu chuẩn giá trị vào thời đó. Tuy nhiên những giá trị đó chúng ta không có thể được hiểu được hiện nay. Ví dụ như chúng ta nói bao nhiêu đô la, mấy chục đô la thì lúc xưa thì Đức Phật không nói như vậy. Thành ra chỉ là có một cái giá trị là tùy theo cái trường hợp như vậy. Thành ra thầy đưa ra đây. So the third vow is against sexual misconduct. This can be a little bit embarrassing to talk about, but it is one of the vows, so it's important for us to think about what it means. Và giới cấm thứ ba là tránh tà dâm. Đây là một giới cấm hơi rắc rối một chút khi nói đến, nhưng là một trong 5 giới cấm. Vì vậy nó quan trọng chúng ta phải suy xét về ý nghĩa của nó. So the Dalai Lama has caused some controversy discussing this topic because he's discussed the opinion of Atisha, who was a 10th to 11th century South Asian monk from what is now Bangladesh. Atisha was very specific in his definition. I won't go into a great deal of detail, but Atisha said essentially that the only appropriate form of sex is between a husband and wife for the purpose of having children. So many more liberal Westerners haven't seemed to have appreciated this perspective. The idea I believe Atisha is trying to convey is that sexual activity only increases attachment and thus generates more karma, causing one to be born in samsara. However, the Dalai Lama has pointed out that the specific instructions he has referred to can only be traced back to Atisha, so it would seem that the Buddha was less specific on this point. Đức Dalai Lama đã gây nên một vài tranh luận về đề tài này, vì ngài đưa ra quan điểm của ngài Atisha thì một tổ sư vào thế kỷ thứ 10 và 11, xuất thân từ Nam Á, hiện nay là Bangladesh. Ngài Atisha đã rất rõ ràng trong định nghĩa của ngài. Thầy không đi vào chi tiết, tuy nhiên ngài Atisha đã nói cái hạnh phúc mà Đức Phật thích nghi cho cái tính dục, nghĩa là vợ chồng, với mục đích là chính là cầu cho có con cái. Và rất nhiều người phương Tây có lẽ không tin quan điểm này. Theo ý nghĩ của thầy, tin rằng ngài Atisha đã cố gắng đưa ra những hành vi tính dục chỉ làm tăng thêm sự ràng buộc trong sự luyến ái mà thôi, dục ái mà thôi. Vì vậy tạo thêm nhiều nghiệp chướng để có thể bị sinh lại vào cõi ta bà. Tuy nhiên Đức Phật đã làm ra chỉ nêu ra chi tiết như vậy để dựa vào sự hướng dẫn của ngài Atisha mà thôi. Và vì vậy có lẽ Đức Phật khi xưa đã đưa ra ít chi tiết hơn về trên quan điểm này. So in my opinion, it's important to put this vow in the context of the other vows. If a layperson lies or manipulates someone in order to get them to sleep with them, it's misconduct. Adultery, another form of dishonesty, is also misconduct, as well as coercing someone into having sex. Obviously, there's also sexual violence. The term misconduct is insufficient to describe this. It's a form of theft, stealing someone's power over their own body, not to mention their peace of mind for potentially years to come, if not the rest of their lives. In other words, harming someone through sex is misconduct. Just as lying and stealing must be given up if one is to walk the Buddhist path, harming people through sex must be given up as well. Vì vậy, theo quan điểm của thầy, điều quan trọng là cần phải đặt giới cấm này lòng trong những giới cấm kia. Nếu một người cư sĩ nói dối và phỉnh gạt người nào để họ ngủ chung với mình thì đó là tà dâm. Ngoại tình cũng là tà dâm, cũng như ép buộc người nào để làm tình một cách tự nhiên, nhưng cũng là những chuyện cưỡng hiếp. Từ ngữ tà dâm thì không đủ để giải thích ở đây. Nó là một hình thức của trộm cắp, trộm sức lực của người nào trên thân thể của họ. Không nói đến sự bình thản, làm hại đến bình thản tâm hồn trong tiềm năng những năm tháng tới. Nói một cách khác, làm hại người nào qua hành vi tính dục là tà dâm, cũng như nói dối và trộm cắp cần phải được loại trừ nếu chúng ta muốn tiến bước trên lộ trình của Phật đạo. Hại người qua tính dục cũng cần phải được dẹp bỏ luôn. So in taking these vows, we need to understand that we're not giving up good things. The vows of both lay people and monastics are not a prison. The Buddha taught these vows because by giving up these negative activities of body, speech, and mind, we will suffer less and cause less suffering for others. This helps us avoid creating negative karma
And so the vows help bring us to liberation from the cycle of birth, old age, sickness, and death. They're part of the path to freedom. We should therefore think of the vows not as bars on a prison cage, but as lamps on the path to enlightenment. Tại những cái luật này, chúng ta cần phải hiểu rằng chúng ta phải bỏ những điều kiện nghiệp lành. Giới luật cho cư sĩ và tu sĩ không phải là nhà tù. Đức Phật dạy giới luật này nhằm loại đi những hành vi xấu xa của thân, tức là việc làm, của khẩu, tức là lời nói, và của ý, tức là tư tưởng. Chúng ta sẽ bớt khổ sợ và bớt gây khổ đau cho người khác, giúp chúng ta tránh tả nghiệp, và do vậy giới luật mang lại cho ta sự giải thoát khỏi vòng sanh, già, bệnh và chết. Giới luật là một phần của con đường giải thoát. Vì vậy chúng ta cần phải nghĩ rằng giới cấm không phải là những thanh sắt trong lòng tù tội, nhưng là một ngọn đèn soi sáng trên con đường giác ngộ. The next vow is against lying. Lying is mentioned in the Noble Eightfold Path as one form of wrong speech that needs to be avoided. I think it's obvious why we need to avoid lying. It causes harm to others. Just as importantly, it causes harm to the one who lies as well. If someone is caught in a lie, it damages relationships between people and may cost someone dearly. Someone might even lose their job due to a lie. Then there is all the stress associated with lying. People who tell lies have to remember their lies and perhaps add to them in order to try not to get caught. A truthful mind is a mind at peace. With lies hanging over someone's head, they can't possibly genuinely calm the mind. There's always going to be some paranoia in the mind of a liar. They will always be looking over their shoulder. Giới có tính chất là nói dối. Nói dối được nhắc đến trong các hành đạo là một hình thức không, tức là một hình thức không chánh ngữ, tức là tà ngữ, cần phải được loại trừ. Thầy nghĩ đó là điều vô rõ ràng. Vì sao chúng ta cần phải ngăn ngừa nói dối? Vì nó làm hại người khác, và quan trọng hơn nữa là nó cũng là làm hại chính người nói dối. Nếu một người bị bắt về tội nói dối, nó làm hại đến mối giao hảo với người ta và có thể là còn phải trả giá đó. Có người có thể mất việc vì nói dối, rồi thì có đủ mọi thứ dằn vặt liên quan đến sự nói dối. Người nói dối cần phải nhớ những điều gì mà họ đã nói dối để tránh đi không bị các tội. Tâm chân thật là một tâm bình yên, bình thản. Với những điều gian dối trong đầu, họ không thể có được sự an ổn trong tâm hồn. Luôn luôn có những sự hoang mang, hoang tưởng trong đầu của họ. Cho những kẻ nói dối, họ luôn luôn bị theo dõi. There are also coercive lies designed to manipulate someone into doing something the liar wants, like twisting someone's arm somehow, perhaps through blackmail, into having sex, as mentioned above. This is really a form of theft if we think about it. Cũng có những trường hợp bị ép phải đặt chuyện nói dối để lôi kéo người nào vào việc gì mà kẻ nói dối cũng được, như để quạt tay người ta bằng cách nào đó, có lẽ là cách tống tiền hay vào việc làm tình như nói ở trên. Đây thực sự là một hình thức trộm cắp nếu chúng ta suy xét cho kỹ về nó. So of course there are lies we all tell to spare someone's feelings. I had a girlfriend in college who got a terrible perm. Of course I told her it looked nice. And if someone buys you a gift you don't like, you don't tell them you don't like it. You smile and say thanks, even if you know you're never going to use whatever they gave you. The motivation here is to avoid causing suffering for someone. So I personally don't think this kind of lying is misconduct. We have to be careful, however, that we don't justify genuinely negative lies by telling ourselves we're really lying for someone else's benefit. Dĩ nhiên, có những việc nói dối mà tất cả chúng ta nói ra để tránh đi gây xúc động cho người nào. Thầy có một người bạn gái trong đại học, có lần người ấy có đầu tóc uốn, thấy rất là kinh khủng. Dĩ nhiên, thầy bảo đầu cô ta thấy đẹp. Nếu người nào mua một món quà mà bạn không thích, bạn không cần phải nói là bạn không thích. Bạn cười nhận và nói cảm ơn. Ngay cả bạn biết mình sẽ chẳng bao giờ dùng cái món quà mà họ sẽ cho bạn. Động cơ đây chính là tránh gây phiền não cho người khác. Vì vậy, cá nhân thầy thấy việc nói dối này không phải là một hành vi sai trái. Now the final vow is against consuming intoxicants. One of my favorite stories from the Zen tradition is about a monk walking on a road who meets a woman